Ngọc Anh xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 13 tháng 7 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Biển Đông lại dậy sóng với các động thái đáng chú ý của hai cường quốc Mỹ-Trung. Ngoại trưởng Mỹ Blinken tái khẳng định yêu sách hàng hải của Trung Quốc ở Biển Đông là bất hợp pháp. Trung Quốc còn tức giận tuyên bố đã xua đuổi tàu chiến Mỹ áp sát Hoàng Sa. Theo các chuyên gia nhận định, Mỹ và Trung Quốc, nước nào đang sở hữu sức mạnh quân sự vượt trội hơn? Đứng trước hàng loạt bất đồng với Washington, Bắc Kinh đang tìm cách xích lại gần hơn với Moscow. Ngoại trưởng Vương Nghị khẳng định Trung Quốc với Nga không phải là đồng minh, nhưng mối quan hệ còn tốt hơn đồng minh. Một số tin nóng khác, cùng Ngoại trưởng Pompeo kêu gọi Mỹ cần phải bắt Nga nếm mùi đau khổ. Lầu Năm Góc khẳng định sẽ tiếp tục hỗ trợ quân đội Afghanistan chống lại sự trỗi dậy của Taliban. Người Haiti hoang mang cực độ, không biết ai sẽ lãnh đạo đất nước sau vụ ám sát tổng thống. Cựu Tổng thống Trump tuyên bố chính quyền ông đã chấp cánh cho ước mơ du lịch không gian của giới tỷ phú Mỹ. Hơn 75% người Anh thay đổi quan điểm sống thời hậu Covid-19. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin quốc tế ngay sau đây. Thưa quý vị, căng thẳng Mỹ-Trung chắc sẽ khó lắng dịu trong tuần này khi vào hôm Chủ nhật vừa qua, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã lặp lại cảnh báo Washington chắc chắn can thiệp nếu Bắc Kinh có ý định tấn công Manila. Đồng thời, ông Blinken cũng phản đối các yêu sách chủ quyền phi pháp của Trung Quốc trên Biển Đông. Ngoại trưởng Blinken đã đưa ra thông điệp cứng rắn, đánh dấu 5 năm Tòa trọng tài thường trực PCA ra phán quyết bác bỏ yêu sách hàng hải của Trung Quốc đối với phần lớn khu vực Biển Đông. Trong một thông cáo, Ngoại trưởng Blinken nêu rõ, Mỹ tái khẳng định lập trường vào ngày 13 tháng 7 năm 2020 về các yêu sách hàng hải trên Biển Đông. Theo đó, ông Blinken đề cập việc chính quyền cựu Tổng thống Donald Trump đã tuyên bố tất cả yêu sách hàng hải của Bắc Kinh ở Biển Đông là bất hợp pháp. Trong khi đó, Bắc Kinh cũng nhắc lại họ không chấp nhận phán quyết của tòa quốc tế. Mặt khác, ông Blinken nhấn mạnh, chúng tôi cũng tái khẳng định nếu xảy ra tấn công vũ trang nhằm vào quân đội, tàu hoặc máy bay quân sự của Philippines trên Biển Đông, thì Mỹ sẽ thực hiện các cam kết phòng thủ chung theo Điều 4 Hiệp ước giữa Hoa Kỳ với Philippines năm 1951. Cụ thể, Điều 4 Hiệp ước phòng thủ chung Mỹ-Philippines năm 1951 yêu cầu hai nước hỗ trợ lẫn nhau trong trường hợp một bên bị tấn công. Trước đó, Ngoại trưởng Blinken vào ngày 8 tháng 4 cũng đã tái khẳng định về khả năng thực hiện cam kết phòng thủ chung với phía Philippines trong bối cảnh Biển Đông dậy sóng do hành động gian hàng của đội tàu Trung Quốc gồm tới hơn 200 chiếc. Theo Reuters đưa tin ngày 12 tháng 7, nhân kỷ niệm Tòa trọng tài thường trực PCA ra phán quyết về Biển Đông, tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường USS Benfold của Mỹ được cho là đã áp sát quần đảo Hoàng Sa thuộc chủ quyền Việt Nam, bị Trung Quốc chiếm đóng trái phép. Phản ứng với hành động của tàu chiến Mỹ, Bộ Tư lệnh Chiến khu phía Nam của quân đội Trung Quốc thể hiện thái độ tức giận, kêu gọi Mỹ ngưng các hành động khiêu khích, thậm chí khẳng định đã triển khai các tàu và máy bay quân sự của Hải quân POA để xua đuổi chiến hạm Mỹ. Hiện Hải quân Hoa Kỳ chưa đưa ra bất kỳ bình luận nào về vụ việc. Việt Nam từng nhiều lần lên án hoạt động phi pháp của Trung Quốc ở Biển Đông. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng khẳng định Việt Nam có đầy đủ bằng chứng lịch sử và căn cứ pháp lý để khẳng định chủ quyền với Trường Sa và Hoàng Sa phù hợp với luật pháp quốc tế. Mọi hoạt động của các bên tại Trường Sa và Hoàng Sa mà không có sự cho phép của Việt Nam đều vô giá trị. Trong bối cảnh căng thẳng biên giới có nguy cơ tái bùng phát với Ấn Độ trên dãy Himalaya, quân đội Trung Quốc POA đang đẩy mạnh tập trận bắn đạn thật ở khu vực núi Karakorum cao hơn 4.500 m thuộc miền Tây Bắc nước này với sự tham gia của lục quân và không quân. Một lữ đoàn Trung Quốc đã triển khai tập trận với các loại vũ khí mới như bệ phóng tên lửa tự hành PHL-11 có thể bắn ra cơn mưa rocket nhắm chính xác mục tiêu. Ngoài ra còn có bệ phóng nhiều tên lửa tầm xa PHL-03 được sử dụng trong kịch bản diễn tập đẩy lùi đòn tấn công của xe thiết giáp đối phương. Trong khi đó, một lữ đoàn không quân đã diễn tập nhảy dù từ máy bay vận tải chiến thuật Y-8 xuống khu vực đồi núi vùng Tây Bắc hiểm trở. Lữ đoàn này sử dụng các loại dù và mặt nạ oxy mới được không quân POA phát triển. Hoạt động của Y-8 là rất quan trọng nhằm cung cấp hỗ trợ cần thiết cho các tiêm kích đa nhiệm J-16. Theo thời báo Hoàn Cầu đưa tin vào ngày 11 tháng 7, các cuộc diễn tập mới đây giúp cho quân đội Trung Quốc có thể sẵn sàng xông ra tiền tuyến nếu căng thẳng ở khu vực có chiều hướng gia tăng. Mùa hè đã đến, băng bắt đầu tan tại một số khu vực nhạy cảm trên dãy Himalaya, tạo điều kiện thuận lợi hơn cho các bên bày binh bố trận. Đó cũng chính là lúc mối nguy cơ xung đột Ấn Trung bước vào thời điểm cao trào nhất trong suốt cả năm.
Quý vị thân mến, trong cuộc đối đầu gay gắt giữa Mỹ với Trung Quốc, nước nào đang sở hữu sức mạnh quân sự vượt trội hơn? Đó quả là một câu hỏi hóc búa. Theo báo South China Morning Post phân tích, Trung Quốc nhỉnh hơn Mỹ về số lượng binh sĩ, nhưng Washington lại có ưu thế về tiềm lực tài chính quốc phòng và sở hữu nhiều loại công nghệ hiện đại. Ngoài ra, quân đội Trung Quốc POA đang ráo riết theo đuổi mục tiêu trở thành lực lượng chiến đấu hiện đại trong vòng 6 năm tới. Tuy nhiên, gặp không ít khó khăn về trang thiết bị và công tác huấn luyện. Báo South China Morning Post dẫn nguồn các chuyên gia đánh giá, Mỹ vượt trội so với Trung Quốc về chi tiêu quốc phòng, sức mạnh lục quân, không quân, hải quân, số lượng đầu đạn hạt nhân. Tuy nhiên, Trung Quốc lại qua mặt Hoa Kỳ về số lượng binh sĩ và kho vũ khí tên lửa. Cụ thể như sau, về chi tiêu quốc phòng, Mỹ đang chi tiêu cho quân sự nhiều nhất thế giới, lên tới 778 tỷ đô la vào năm ngoái, trong khi Trung Quốc kém hơn hẳn với ngân sách 252 tỷ đô la. Về tổng số lượng binh sĩ, Trung Quốc dẫn đầu thế giới với khoảng 2 triệu quân nhân tại ngũ, theo báo cáo năm 2019. Con số này của Mỹ là 1,35 triệu binh lính và có thêm 800.000 lính dự bị. Tuy nhiên, công nghệ và trang thiết bị đóng vai trò quan trọng hơn trong chiến tranh hiện đại và cả Mỹ lẫn Trung Quốc đều đang cố gắng giảm bớt lệ thuộc vào số lượng lớn binh lính. Về lực lượng mặt đất, lục quân PLA có số lượng binh sĩ đông nhất thế giới, lên tới 915.000 người, hơn gấp đôi lục quân Hoa Kỳ. Tuy nhiên, lực lượng mặt đất của PLA lại đang sử dụng những trang thiết bị đã lỗi thời hoặc không thể nào sử dụng hữu hiệu các vũ khí hiện đại mà chưa qua quá trình huấn luyện. Về không quân, Mỹ cũng được đánh giá cao hơn Trung Quốc. Lầu Năm Góc sở hữu đến 13.000 máy bay quân sự, bao gồm các chiến đấu cơ tiên tiến nhất thế giới hiện nay như F-35 và F-22. Về hải quân, một lần nữa Trung Quốc áp đảo về số lượng tàu chiến là 360 chiếc, trong khi Mỹ hiện có 297 chiến hạm. Tuy nhiên, Trung Quốc chỉ nhiều hơn về số lượng các tàu chiến nhỏ, ví dụ như tàu tuần tra. Trong khi đó, Mỹ sở hữu đội tàu sân bay chạy bằng năng lượng hạt nhân hùng mạnh, đồng thời có ưu thế về công nghệ và kinh nghiệm hoạt động hàng hải. Về đầu đạn hạt nhân, Mỹ chiếm thế thượng phong so với Trung Quốc. Hoa Kỳ có kho đầu đạn hạt nhân lớn thứ nhì thế giới sau Nga, vị trí thứ ba là Pháp và tiếp nữa mới là Trung Quốc. Tuy nhiên, Trung Quốc dường như xưng bá trong một lĩnh vực, đó là về tên lửa đạn đạo phóng từ mặt đất, có khả năng thực hiện các đòn tấn công truyền thống và hạt nhân. Mỹ bị cấm triển khai các loại tên lửa đạn đạo tầm trung và tên lửa hành trình phóng từ mặt đất do những ràng buộc trong một hiệp ước kiểm soát vũ khí ký với Liên Xô năm 1987. Hoa Kỳ chỉ rút khỏi hiệp ước này vào tháng 8 năm 2019. Thưa quý vị, Trung Quốc đang ra sức thắt chặt mối quan hệ với Nga giữa lúc hai siêu cường này đều nảy sinh nhiều bất đồng sâu sắc với Hoa Kỳ. Vào hôm Chủ nhật vừa qua, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đã phát biểu kêu gọi Nga-Trung hãy cùng nhau tăng cường hợp tác đa phương và phản đối chủ nghĩa bá quyền, ám chỉ đến vai trò lãnh đạo thế giới của Mỹ. Cụ thể, nhân kỷ niệm 20 năm ký kết Hiệp ước Láng giềng hữu nghị và hợp tác Trung Quốc-Nga, Ngoại trưởng Vương Nghị cho biết Bắc Kinh và Moscow cần ủng hộ hơn nữa hợp tác đa phương, phản đối chủ nghĩa bá quyền, nỗ lực loại trừ cuộc chiến tranh lạnh mới, thay vào đó cần bảo vệ trật tự quốc tế dựa trên luật lệ. Ông Vương nhấn mạnh Nga-Trung sẽ tăng cường hợp tác tin cậy lẫn nhau, kề vai sát cánh để lợi ích cốt lõi của hai nước và an ninh khu vực. Người đứng đầu ngành ngoại giao Trung Quốc cho rằng mối quan hệ giữa hai nước dù không phải là đồng minh nhưng còn tốt hơn đồng minh. Ông Vương đưa ra những nhận định trong bối cảnh các đồng minh phương Tây bao gồm tổ chức G7 và NATO đều xác định Nga-Trung là thách thức an ninh đáng gờm. Các nước phương Tây do Mỹ dẫn đầu gần đây cũng liên tiếp ban hành lệnh trừng phạt đối với Bắc Kinh và Moscow liên quan đến hàng loạt vấn đề khác nhau, bao gồm cả nhân quyền. Bàn về chủ đề căng thẳng Mỹ-Nga, mới đây, cựu Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo đã không tiếc lời chỉ trích Tổng thống Joe Biden thể hiện yếu kém, lép vế trước người đồng cấp Nga Vladimir Putin. Ông Pompeo còn kêu gọi Mỹ phải bắt Nga trả giá cho các hành động tấn công an ninh mạng. Cụ thể, phát biểu trên đài Fox News, ông Mike Pompeo, cựu ngoại trưởng và cũng là cựu giám đốc cơ quan tình báo Trung ương Mỹ CIA cho rằng tôi đã nghe bài phát biểu của Tổng thống Biden ở Thụy Sĩ và tôi tin rằng ông Putin, một cựu điệp viên KGB, rõ ràng nhìn thấy sự yếu kém. Ông ấy nhìn thấy một Tổng thống Mỹ đưa ra bản danh sách 16 thứ không được đụng vào nhưng lại bỏ qua hàng ngàn điều quan trọng khác. Theo đó, ông Pompeo đề cập đến 16 lĩnh vực hạ tầng cốt lõi mà Tổng thống Biden đã vạch rõ lằn ranh với phía Nga, cảnh cáo Moscow đừng nên tấn công mạng vào những lĩnh vực này, bao gồm nước và năng lượng. Tuy nhiên, ông Pompeo khẳng định hành động của nhà lãnh đạo Mỹ không có nhiều tác dụng với Nga. Thay vào đó, cựu ngoại trưởng kêu gọi phải bắt Nga trả giá để thay đổi hành vi của họ. Người dân Nga cần nhìn thấy sự đau đớn. Chính phủ Nga cần nếm mùi đau khổ. Chúng ta có thể buộc họ phải trải qua điều đó và dừng lại các hành động tấn công mạng. Hiện Nga chưa đưa ra phản hồi về bình luận của cựu quan chức ngoại giao Mỹ, nhưng trước đó Điện Kremlin đã kiên quyết bác bỏ mọi cáo buộc về hậu thuẫn cho các nhóm tin tặc tấn công hàng loạt cơ quan chính phủ và doanh nghiệp Hoa Kỳ.
Thưa quý vị, liên quan đến đàm phán thỏa thuận hạt nhân đang diễn ra ở Viên, đại diện thường trực Nga Mikhail Ulyanov tiết lộ tiến trình đàm phán đã hoàn thành đến 90%, tuy nhiên 10% còn lại bao gồm nhiều chủ đề rất nhạy cảm. Nói với truyền thông Nga, đại diện thường trực Ulyanov cho biết những ước tính của chúng tôi lúc nào cũng mang tính chủ quan. Tuy nhiên, chúng tôi nhận thấy việc đàm phán đã xong 90%, còn lại một số công việc khác cần hoàn thiện nhưng sẽ gặp đôi chút cản trở. Không thể loại trừ tiến trình sẽ bị vướng mắc ở chỗ này hay chỗ khác. Theo ông Ulyanov, khúc mắc hiện tại là phía Mỹ cần có một sự đảm bảo chắc chắn các bên sẽ làm đúng cam kết của mình. Đó là một vấn đề nghiêm trọng. Nếu một bên bất tuân quy tắc, phía còn lại cũng sẽ hành động đáp trả. Trích lời ông Ulyanov cho biết, nhà ngoại giao Nga nói thêm, chúng tôi mong rằng người Mỹ sẽ học hỏi từ những sai lầm của mình. Các bên từng phản đối thỏa thuận hạt nhân, đặc biệt là Mỹ, đã có 3 năm vừa qua để thấu hiểu rằng các biện pháp gây sức ép tối đa với Iran không đạt được kỳ vọng như mong đợi. Ông Ulyanov cũng bày tỏ quan điểm, gần đây việc Iran làm giàu kim loại urani đã khiến Mỹ và châu Âu tức giận, nhưng đó là hành động nhằm phản ứng với sức ép nghẹt thở của Washington. Mặt khác, nhà ngoại giao Nga bày tỏ, nếu các buổi đàm phán sắp tới diễn ra suôn sẻ và các bên thống nhất quay lại thỏa thuận hạt nhân năm 2015, thì sau đó Mỹ sẽ dỡ bỏ các lệnh trừng phạt chính đối với Iran, dự kiến sớm nhất vào đầu tháng 8. Thưa quý vị, mặc dù gần đây quân đội Afghanistan đã đẩy lùi được một số cuộc tấn công của Taliban, nhưng lực lượng phiến quân Taliban vẫn đang trỗi dậy mạnh mẽ hơn, gia tăng các cuộc tấn công sau khi Mỹ và các đồng minh rút quân. Trước tình hình này, người phát ngôn Lầu Năm Góc John Kirby kêu gọi, đã đến lúc người Afghanistan cần phải đứng lên để bảo vệ đất nước của mình. Phát ngôn viên Lầu Năm Góc John Kirby cho biết, các quan chức Lầu Năm Góc đang theo dõi những bước tiến của Taliban ở Afghanistan. Theo đó, tình hình an ninh tại Afghanistan đang xấu đi, bạo lực ngày càng gia tăng và Taliban đang đẩy nhanh lực lượng. Trước bối cảnh đầy bất lợi cho quân đội chính phủ, ông Kirby khẳng định mặc dù quân đội Hoa Kỳ không còn hỗ trợ Afghanistan trên thực địa, nhưng vẫn sẽ duy trì quan hệ với quốc gia Trung Á, tiếp tục hỗ trợ đất nước và người dân về tài chính, hậu cần và bảo dưỡng máy bay quân sự. Hiện giới chức Mỹ vẫn hỗ trợ quân đội Afghanistan tìm phương án phát huy tiềm lực mà lực lượng này đang có, bao gồm lực lượng không quân tinh nhuệ và các lực lượng đặc biệt vốn được xem là những nguồn lực chủ chốt, giúp quân đội chính phủ bảo vệ đất nước khỏi sự trỗi dậy của Taliban. Trong suốt 20 năm, quân đội Mỹ đã huấn luyện hơn 300.000 binh lính quân đội Afghanistan để giúp họ chống lại mối đe dọa từ Taliban. Hiện chiến dịch rút quân khỏi Afghanistan của Washington đã hoàn thành 90%, kết thúc cuộc chiến kéo dài nhất của nước Mỹ với thương vong rất lớn, ước tính 2.400 lính Mỹ tử trận và gần 21.000 người bị thương. Thưa quý vị, phát ngôn viên Lầu Năm Góc cho biết Mỹ đang xem xét yêu cầu gửi quân đến Haiti nhằm giúp chính phủ nước này thắt chặt an ninh sau vụ ám sát Tổng thống Jovenel Moïse. Trong một cuộc phỏng vấn, người phát ngôn John Kirby cho biết, giống như mọi yêu cầu hỗ trợ khác mà Lầu Năm Góc nhận được, mong muốn của chính phủ Haiti vẫn đang được cơ quan này xem xét, không có trường hợp ngoại lệ. Ông Kirby cũng cho biết thêm, một nhóm chuyên gia của Bộ An ninh Nội địa và Cục Điều tra Liên bang FBI đang trên đường đến Haiti để hỗ trợ quá trình điều tra vụ ám sát kinh hoàng diễn ra vào hôm 7 tháng 7. Chúng tôi góp sức giúp họ tập trung, tìm ra thủ phạm và kẻ phải chịu trách nhiệm cho vụ việc, ông Kirby nhấn mạnh. Hiện tại, ít nhất 19 nghi phạm gồm 17 công dân Colombia và 2 công dân Mỹ gốc Haiti đã bị bắt sau vụ ám sát Tổng thống Jovenel Moïse. Cảnh sát tin rằng tổng cộng có khoảng 28 lính đánh thuê nước ngoài đã tham gia vào âm mưu này, một số đã bị tiêu diệt. Vụ ám sát Tổng thống Jovenel Moïse, Haiti rơi vào cuộc tranh giành quyền lực, trượt dài trong tình trạng bất ổn. Người dân hoang mang không biết ai sẽ là nhà lãnh đạo hợp pháp của đất nước. Hiện tại, cuộc tranh giành quyền lực chủ yếu diễn ra giữa Thủ tướng lâm thời Claude Joseph và Thủ tướng được bổ nhiệm Ariel Henry. Thủ tướng lâm thời Joseph là người được bổ nhiệm vào tháng 4 vừa qua. Ông đã đại diện Haiti bày tỏ các quan điểm về vụ ám sát, đồng thời ban bố tình trạng khẩn cấp kéo dài 2 tuần. Mặt khác, ông Joseph cũng kêu gọi Hoa Kỳ triển khai quân đội, hỗ trợ duy trì an ninh cho Haiti. Trong khi đó, ông Ariel Henry, chính trị gia đồng thời là bác sĩ giải phẫu thần kinh hàng đầu của Haiti, khẳng định mình là người có quyền lực cao nhất trong bộ máy chính phủ, chứ không phải Thủ tướng lâm thời Joseph. Được biết, 2 ngày trước khi bị hạ sát, cố Tổng thống Moïse đã bổ nhiệm ông Henry làm Thủ tướng. Tuy nhiên, vị này vẫn chưa kịp tuyên thệ nhậm chức. Bộ bầu cử Haiti cho biết, Thủ tướng lâm thời Joseph sẽ tiếp tục giữ vai trò điều hành nhà nước cho đến khi cuộc bầu cử vào ngày 26 tháng 9 sắp tới chọn ra tân Tổng thống. Trong khi đó, vào ngày 9 tháng 7 vừa qua, Thượng viện Haiti đã thông qua nghị quyết bổ nhiệm người đứng đầu cơ quan này, ông Joseph Lambert, trở thành Tổng thống lâm thời. Quyết định mới đây càng khiến cho tình hình chính trị của Haiti rơi vào hỗn loạn nghiêm trọng.
Quý vị thân mến, căng thẳng giữa Trung Quốc và Đài Loan không chỉ diễn ra ở mặt trận quân sự mà ngay cả trong việc phân phối vaccine. Chính phủ Đài Loan trong nhiều tháng cố gắng mua vaccine trực tiếp từ BioNTech nhưng không thành và đổ lỗi cho Trung Quốc thao túng. Trong khi đó, chính phủ Trung Quốc bác bỏ cáo buộc và khẳng định muốn có vaccine, Đài Loan phải tôn trọng các quy tắc thương mại. Sau những căng thẳng chất chồng thì cuối cùng Đài Loan cũng đã mua được 10 triệu liều vaccine của hãng dược Đức BioNTech. Trước đó, chính quyền Đài Loan đã mất hợp đồng mua vaccine trực tiếp từ BioNTech vào phút cuối do hai bên không thống nhất về cách gọi Đài Loan là một quốc gia. Đài Bắc sau đó đã cáo buộc Bắc Kinh nhúng tay vào việc này. Phía Trung Quốc đã bác bỏ thẳng thừng. Sau đó, Đài Loan vẫn kiên quyết tìm cách mua vaccine trực tiếp từ BioNTech. Nhưng chính phủ Trung Quốc đã nhiều lần tuyên bố nếu Đài Loan muốn có vaccine thì phải tôn trọng các quy tắc thương mại và thực hiện điều đó thông qua Shanghai Fosun, đơn vị giữ quyền bán lẻ vaccine BioNTech tại Trung Quốc đại lục, Hồng Kông, Macau và cả Đài Loan. Từ tháng trước, khi đối mặt với áp lực ngày càng tăng của dư luận về tốc độ tiêm chủng chậm chạp, chính quyền Đài Bắc đã đồng ý cho phép hai tập đoàn Foxconn và TSMC mỗi bên mua 5 triệu liều vaccine để quyên góp cho chính quyền phân phối đến người dân. TSMC và Foxconn là các nhà cung cấp chính cho gã khổng lồ công nghệ Apple của Mỹ. Cựu Tổng thống Donald Trump trong cuộc phỏng vấn mới đây đã nói về sự đóng góp của ông trong ngành hàng không vũ trụ Hoa Kỳ, vốn đang chứng kiến sự cạnh tranh mạnh mẽ giữa hai tỷ phú Richard Branson và Jeff Bezos. Cụ thể, trong cuộc phỏng vấn với đài Fox News hôm Chủ nhật, người dẫn chương trình đã đề nghị ông Trump bình luận về chuyến du hành vũ trụ đến rìa vũ trụ của tỷ phú Branson. Người cầm trịch talk show của đài Fox nói thêm, chính ông Trump đã cho thiết lập lực lượng không gian Hoa Kỳ, nhánh mới nhất của quân đội được thành lập kể từ năm 1947. Ông Trump đáp rằng, chúng tôi rất tự hào về điều đó. Sau gần 75 năm, chúng ta đã có lực lượng không gian, Nga đã có, và Trung Quốc cũng vậy. Họ đã dẫn trước chúng ta, nhưng tôi đã khởi động cuộc đua của người Mỹ. Nói về cuộc đua thám hiểm của hai vị tỷ phú Branson và Bezos, ông Trump cho biết, họ muốn gửi các tàu tên lửa lên vũ trụ và tôi đã giúp điều đó xảy ra. Tôi thật sự đã nói với các quan chức của mình, hãy để lĩnh vực tư nhân làm điều đó. Cựu Tổng thống Trump khẳng định, chính quyền của ông đã xây dựng cơ sở tuyệt vời để giúp các tỷ phú phóng tàu vũ trụ thực hiện khát vọng thám hiểm không gian và khai thác lợi ích thương mại. Ông Trump nhấn mạnh, và hiện giờ, với những gì chúng tôi đã thực hiện, nước Mỹ đã dẫn đầu cuộc đua vào không gian. Tỷ phú Branson, nhà sáng lập công ty du hành vũ trụ Anh-Mỹ Virgin Galactic, vừa có chuyến đi thành công kéo dài 90 phút đến rìa vũ trụ, đánh dấu một bước tiến mới của loài người trong lĩnh vực du lịch không gian, dự kiến sẽ trở thành ngành công nghiệp nhiều tỷ đô la trong tương lai. Ngay trước khi tỷ phú Richard Branson bay vào rìa vũ trụ trên chiếc tàu VSS Unity, ông đã có những trao đổi thú vị với Elon Musk, một tỷ phú nổi tiếng khác trong lĩnh vực không gian. Ông chủ của Virgin cho biết, tỷ phú Musk đã chi 10.000 đô la đặt cho một vé hành trình kế tiếp bay vào không gian trên một chiếc tàu bay vũ trụ VSS Unity, dù chưa rõ khi nào hành trình này sẽ bắt đầu. Ngược lại, tỷ phú Branson khẳng định Elon là một người bạn tốt và có lẽ là một ngày nào đó tôi cũng sẽ tham gia vào một chuyến thám hiểm trên tàu vũ trụ của cậu ấy. Chuyển sang tin tức về cuộc chiến chống dịch bệnh ở Vương quốc Anh, trong bối cảnh nước này chuẩn bị dỡ bỏ mọi biện pháp ngăn ngừa Covid-19, hướng tới tái mở cửa nền kinh tế. Đã có rất nhiều nghi ngại về việc này. Tân Bộ trưởng Y tế Sajid Javid cảnh báo, số người ở Anh chờ được đến bệnh viện điều trị hiện là 5,3 triệu người và con số này có thể tăng gấp đôi tới 13 triệu người cho đến cuối năm nay, chủ yếu do số ca nhiễm Covid-19 sẽ tăng lên nhanh khi đất nước mở cửa. Ông Javid khẳng định, điều gây sốc nhất đối với tôi là mô hình dự báo của chính phủ cho thấy danh sách bệnh nhân chờ nhập viện sẽ ngày càng trở nên tồi tệ rồi mới dần được cải thiện. Nghe con số 13 triệu người chờ giường điều trị, tôi đã suy nghĩ rất nhiều. Tôi sẽ ưu tiên giải quyết vấn đề này và tránh cho dự đoán nó trở thành hiện thực. Chúng ta sẽ không thể nào chấp nhận được. Cũng như mọi nơi trên thế giới, khi hệ thống y tế Anh dồn sức chống Covid-19, nhiều người mắc các bệnh khác đã bị bỏ lại phía sau. Các chuyên gia Anh về lĩnh vực bệnh ung thư, bệnh tim, đột quỵ đã bày tỏ nỗi trăn trở rằng các bệnh nhân của họ hiện không nhận được sự quan tâm đúng mức. Mặt khác, khi sắp tiến hành cởi trói cho nền kinh tế, bắt đầu một cuộc sống bình thường mới, chính phủ Anh đã lên tiếng trấn an người dân rằng mặc dù số ca nhiễm Covid-19 dự báo sẽ tăng lên rất nhanh, nhưng số người phải nhập viện và tử vong do Covid-19 sẽ thấp hơn đáng kể nhờ vào đa số người dân đã được tiêm phòng vaccine, và Vương quốc Anh đã ở trong trạng thái an toàn hơn để tái mở cửa đất nước. Đại dịch Covid-19 không chỉ ảnh hưởng đến thể chất mà còn tác động mạnh mẽ đến tinh thần của chúng ta. Các báo cáo cho thấy nhiều người cảm thấy cô đơn, chán nản trong giai đoạn giãn cách, nhưng cũng không ít người cho rằng khoảng thời gian này cho phép họ nhìn nhận và thấu hiểu mong muốn thực sự của bản thân. Theo một khảo sát, hơn 75% người Anh bày tỏ mong muốn cuộc sống thay đổi, trở nên mới mẻ hơn.
Cụ thể, một cuộc khảo sát trên 2.000 người của Tổ chức Nghiên cứu Tương lai Toàn cầu mới đây đã chỉ ra, nhiều người Anh nghĩ rằng họ sẽ tìm một công việc mới sau đại dịch. 1/3 người tham gia khảo sát đang xem xét chuyển nhà và cứ 10 người thì sẽ có một người chia sẻ về ý định di dần, nhưng chỉ dưới 1/10 cân nhắc chia tay với người yêu hoặc bắt đầu một mối quan hệ mới. Nhiều người cho biết họ mệt mỏi với những áp lực bủa vây và muốn xây dựng cho mình một cuộc sống mới mẻ hơn. Tuy nhiên, không ít người đã hối hận về quyết định này vì áp lực về tài chính và định kiến từ những người xung quanh. Jörg Ben, nhà tâm lý học văn hóa kiêm nhà sáng lập Tổ chức Tương lai Toàn cầu cho biết rằng đại dịch Covid-19 thật sự đã thay đổi quan điểm sống của rất nhiều người, bắt chúng ta đối mặt với những câu hỏi lớn về lý tưởng, sự nghiệp và tình yêu. Ông nói thêm, vấn đề là người dân Anh đã thay đổi, nhưng nước Anh thì không. Có nhiều rào cản hạn chế chúng ta được tự do thực hiện ước mơ của mình. Do đó, sẽ có những đổ vỡ nghiêm trọng giữa ý muốn và hiện thực. Đây cũng là nguồn cơn cho làn sóng bất mãn ngày càng gia tăng trong xã hội. Vì vậy, Tổ chức Tương lai Toàn cầu kêu gọi chính phủ cần quan tâm đến vấn đề sức khỏe tinh thần của người dân thời hậu Covid-19. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 13 tháng 7 trên kênh FBNC. Những tin tức mới nhất và nóng nhất xoay quanh vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.